COVID-19 hôm nay, chỉ ghi nhận 3.617 ca mắc mới, dịch đang được kiểm soát. Ngày 11 tháng 10, Bộ Y tế cho biết cả nước ghi nhận 3.617 ca COVID-19 tại 44 tỉnh thành. Các điểm nóng trước đó như thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, các ca mắc đều đang đi xuống. Tính từ 17 giờ ngày mùng 10 tháng 10 đến 17 giờ ngày 11 tháng 10, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 3.619 ca nhiễm mới. Trong đó 2 ca nhập cảnh và 3.617 ca ghi nhận trong nước, tăng 104 ca so với ngày trước đó tại 44 tỉnh, thành phố. Có 1.726 ca trong cộng đồng, cụ thể tại thành phố Hồ Chí Minh 1.527, Đồng Nai 499, Bình Dương 446, An Giang 142, Đắk Lắk 119, Kiên Giang 91, Long An 76, Tiền Giang 67, Tây Ninh 55, Đồng Tháp 55, Cà Mau 51, Trà Vinh 48, Cần Thơ 47, Bình Thuận 45, Bến Tre 40, Quảng Ngãi 38, Hậu Giang 32, Nghệ An 27, Lâm Đồng 26, Khánh Hòa 26, Hà Nam 21, Bình Định 21, Bà Rịa, Vũng Tàu 16, Bạc Liêu 14, Gia Lai 13, Vĩnh Long 12, Kon Tum 10, Đắk Nông 9, Ninh Thuận 9, Bình Phước 6, Quảng Bình 5, Bắc Ninh 4, Hà Tĩnh 4, Sơn La 3, Hải Dương 2, Thanh Hóa 2, Quảng Trị 2, Ninh Bình 1, Nam Định 1, Phú Yên 1, Vĩnh Phúc 1, Bắc Giang 1, Lạng Sơn 1, Hà Nội 1. Riêng tại thành phố Hồ Chí Minh, số ca COVID-19 nhập viện tầng 2, 3 trong ngày là 906 người. Hiện nay tổng số ca đang điều trị tại bệnh viện tầng 2, 3 là 15.198 người. Số trẻ em dưới 16 tuổi nhiễm đang điều trị là 1.141 người, số phụ nữ mang thai đang điều trị là 119 người. Số trường hợp xuất viện trong ngày là 1.925 người, số ca xuất viện cộng dồn là 232.923 người. Như vậy, trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 4.183 ca ngày. Như vậy, kể từ đầu dịch đến nay Việt Nam có 843.281 ca nhiễm, đứng thứ 41 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 155 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. Bình quân cứ 1 triệu người có 8.565 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 838.653 ca, trong đó có 781.931 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Đến nay có 7 phần 62 tỉnh, thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước. Bắc Kạn, Tuyên Quang, Hòa Bình, Thái Nguyên, Điện Biên, Hải Phòng, Thái Bình có 11 tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua. Quảng Ninh, Vĩnh Phúc, Bắc Giang, Phú Thọ, Ninh Bình, Lạng Sơn, Sơn La, Yên Bái, Lào Cai, Hà Giang, Lai Châu, các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này. Thành phố Hồ Chí Minh 411.655, Bình Dương 222.528, Đồng Nai 55.488, Long An 33.379, Tiền Giang 14.608. Về tình hình điều trị, trong ngày có 2.549 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 784.748 trường hợp. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 5.014 ca, trong đó, thở oxy qua mặt nạ 3.391, thở oxy dòng cao HFNC 788, thở máy không xâm lấn 145, thở máy xâm lấn 668, ECMO 22. Về số bệnh nhân tử vong, trong ngày ghi nhận 115 ca tử vong, trong đó tại thành phố Hồ Chí Minh 75, Bình Dương 18, Đồng Nai 5, An Giang 5, Tiền Giang 4, Ninh Thuận 2, Long An 2, Quảng Bình 1, Bình Định 1, Cần Thơ 1, Tây Ninh 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 117 ca ngày. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 20.670 ca, chiếm tỷ lệ 2,4% so với tổng số ca nhiễm. So với thế giới, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 34 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 135 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. So với châu Á, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 10 phần 49 quốc gia và vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 30 phần 49 quốc gia và vùng lãnh thổ. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày mùng 10 tháng 10 có 879.949 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 54.279.564 liều, trong đó tiêm một mũi là 38.698.136 liều, tiêm mũi 2 là 15.581.428 liều.